Và đây là 2K7 120, khung hình 120. Mình đang quay để mình quay lại cái chế độ slow motion trên cái GoPro. Cảm tuyết rơi. Nhìn cái nền của cái xe màu đen á, thì cái tuyết nó rơi nhìn xuống thì mình mới thấy rõ hơn được. Đây là mình quay 1080 trên cái khung hình 240 frame. Mình coi cái super slow motion trên cái mùa tuyết rơi á, ở Nhật á, thì nó cái slow motion nó sẽ như thế nào, nó sẽ có rất là đẹp không. Trên cái này tuyết nó rơi chạm vô trong cái chỗ xe này thì mình thấy rõ hơn. Đấy. Những cái bông tuyết á giờ nó thành bông rồi, rất là đẹp. Trên cái nền xe màu đen á. Và mình sẽ để chế độ slow motion thì coi nó sẽ siêu chậm như thế nào trên cái GoPro Hero7. Này là mình đang quay trên cái 1080 full HD 1080 và cái độ khung hình 240 frame trên giây. Nó rất là siêu chậm á. Mình sẽ chỉnh trên cái phần mềm Final Cut để giảm cái chế độ siêu chậm nó sẽ là bao nhiêu.